Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Ông Kính đọc truyện TV. Sau đây tôi xin đọc tiếp truyện Ngạo Thế Đan Thần tập 65 với tựa đề Muội Muội phần 2. Xin mời các bạn chú ý lắng nghe. Phụ thân của Lãnh U Lan từ 3 năm trước đã chết trận xa trường. Những năm gần đây, Lãnh U Lan đều là một người gian nan đi tới, một người lục lọi tăng thực lực lên. Có thể thấy được nàng là một nữ tử phi thường kiên cường. Đôi mắt Lãnh U Lan lần thứ hai ướt át lên, nàng gật đầu nói: "Xin nhận." U Lan cúi đầu. Trầm Tường lập tức ôm lấy nàng cười nói: "Hảo muội muội, này thì miễn đi, một đường cẩn trọng. Ta nhất định sẽ trở nên cường đại, ca ca nhất định phải tới tìm muội nha." Lãnh U Lan lau nước mắt, cảm giác lần thứ hai có người quan ái làm cho nàng vui mừng, kích động. Ca nhất định sẽ đi tìm muội." Trầm Tường vuốt ve mái tóc bạc mềm mại kia của nàng nói: "Ca ca, nếu không muội trước tiên không đi, muội biết ân oán của muội cùng Dược gia, ta có thể giúp đỡ muội." Lãnh U Lan lần thứ hai khôi phục lãnh ngạo trước đó, cả người tràn ngập một cỗ nhiệt tình, chiến ý kiêu ngạo, xem ra giống như nữ chiến thần. Chỉ bất quá ánh mắt nàng nhìn Trầm Tường lại rất nhu hòa. Trầm Tường lắc đầu cười: "Không cần, Trầm gia chúng ta có thể ứng phó được, tình huống thân thể của nàng quan trọng hơn." Lãnh U Lan cắn môi anh đào kiên quyết nói: "Ca ca, sau này muội nhất định sẽ kề vai chiến đấu cùng ca, tuyệt không kéo chân ca." Trầm Tường vui mừng gật đầu hỏi: "Muội biết đường đi như thế nào chứ?" "Biết, muội đã sớm thu thập được tư liệu các đại môn phái, tuy rằng đường có chút hung hiểm nhưng muội ứng phó được, ca không cần phải lo lắng." Lãnh U Lan nói. Trầm Tường đưa Lãnh U Lan ra khỏi thành, đưa mắt nhìn nàng cưỡi khoái mã rời đi. Buổi chiều là Trầm Tường tỷ thí, làm hắn có chút buồn cười chính là thời điểm khi hắn đi đến luận võ đài, lại bị báo rằng người tỷ thí cùng hắn kia bỏ quyền. Thực lực của Trầm Tường ở đó, hơn nữa ngày hôm qua tình cảnh máu tanh hắn giết chết Dược Thông vẫn ở trong đầu mọi người. Đối với thực lực của Trầm Tường, ai cũng cảm thấy sợ hãi. Bây giờ đã tiến vào trận chung kết là Trầm Tường cùng Thái tử Tông Nam Minh luận võ. Điều này làm cho người ta vô cùng chờ mong, mà thực lực của Thái tử ở trong lòng rất nhiều người là sâu không lường được, bởi vì hắn có thể đánh bại Lãnh U Lan, hơn nữa còn là Thái tử Nam Vũ Quốc, nắm giữ lượng lớn tài nguyên, học tập rất nhiều công pháp lợi hại. Nhưng Trầm Tường lại biết thực lực Thái tử kia không bằng Lãnh U Lan, chỉ là hiểu được sự sử dụng một ít thủ đoạn đê tiện. Trầm Tường từ lâu quyết định chỉ cần Thái tử kia sử dụng những băng này nhằm vào hắn nhất định sẽ không chút lưu tình. Đan Vương Các khai trương mấy ngày này, chuyện làm ăn phi thường nóng nảy, hút đi rất nhiều chuyện làm ăn của Dược gia. Làm cho Trầm Tường lo lắng chính là Trầm gia lão bối Trầm Phú Vinh kia dĩ nhiên không còn động tác. Ngày hôm qua hắn vừa giết chết một đệ tử trọng yếu của Dược gia. Dựa theo hành sự trước đó của Trầm Phú Vinh, hẳn sẽ là đến Đan Vương Các gây phiền phức. Trầm Tường suy đoán trong chuyện này nhất định có cái gì, hơn nữa hắn cũng nhận được phụ thân hắn thông báo phần lớn hào thủ của Trầm gia cũng đã lên đường. Không bao lâu nữa liền có thể tới Vương Thành, hơn nữa đều là bí mật đến đây. Đêm khuya, ở trong mật thất tu luyện, Trầm Tường đột nhiên cảm ứng được khí tức phàm võ cảnh tầng 8 xuất hiện bên trong Đan Vương Các. Hắn bị cái này làm thức tỉnh,
vội vàng rời khỏi mật thất đi tới trong đại sảnh. Cha! Trầm Tường cả kinh, sau đó lại nhìn thấy người khác một chút, trong đó có 2 cái là trung niên, 3 cái là lão giả. Nhất Hàn Thúc, Hạo Hải đại bá, đại trưởng lão, nhị trưởng lão, tam trưởng lão. Trong lòng Trầm Tường khiếp sợ, vội vàng hành lễ cho những trưởng bối này. Ngoại trừ Trầm Hạo Hải ra, Trầm Nhất Hàn cùng 3 tên trưởng lão khác đều là phàm võ cảnh tầng 7, nhưng hiện tại đã tiến vào phàm võ cảnh tầng 8. Tiểu tử thúi, ngàn năm huyết linh chi kia của ta cũng dễ dùng nhỉ? Trầm Hạo Hải cười nói, ngày đó thời điểm hắn bại bởi Trầm Tường khá là đau lòng, nhưng hiện tại hắn thấy quy mô Đan Vương Các này to lớn như vậy, đối với chuyện này rất là kinh ngạc. Trầm Nhất Hàn âm nhu nở nụ cười nói, không nghĩ tới ngươi có thể ở trong thời gian ngắn như vậy chỉnh hợp ra một cửa hàng đan dược như thế, vẫn mượn hơi đến loại nhân vật như Đan Vương người này. Trầm gia chúng ta tất nhiên có thể trở thành gia tộc mạnh nhất Nam Vũ Quốc. 3 tên trưởng lão khác cùng dồn dập than thở. Một lão giả đầu chọc nói, Dược gia là một đại lực cản ngăn trở Trầm gia chúng ta nhập trú Vương Thành, đồng thời còn có Trầm Phú Vinh. Đại trưởng lão nói đúng, may là Trầm gia chúng ta bắt được liên lạc cùng một lão tổ tông, là hắn dùng linh đan trợ giúp chúng ta đột phá đến phàm võ cảnh tầng 8. Hắn không thể nhúng tay sự tình thế tục này, cho nên hắn cho chúng ta thanh lý môn hộ, đem Trầm Phú Vinh. Nhị trưởng lão là một thủ thế giết. Trầm Tường cau mày nói, thực lực của Trầm Phú Vinh như thế nào? Trầm gia chúng ta tới bao nhiêu người? Trầm Thiên Hổ nói, chúng ta dẫn theo 300 đệ tử tinh anh, đều là phàm võ cảnh tầng 4 trở lên, sau đó chính là mấy lão giả chúng ta. Trầm Thiên Hổ cũng là phàm võ cảnh tầng 8. Bây giờ Trầm gia đã có 6 tên phàm võ cảnh tầng 8, thêm vào Trầm Tường chính là 7 tên. Nguồn lực lượng này ở Nam Vũ Quốc mà nói là phi thường kinh người. Thực lực của Trầm Phú Vinh có thể ở phàm võ cảnh tầng 9. 6 người chúng ta liên thủ khả năng chỉ có thể miễn cưỡng ngăn được hắn. Sắc mặt đại trưởng lão có chút nghiêm túc nói. Trầm Tường khẽ mỉm cười. Nếu như Trầm gia cùng Dược gia bạo phát xung đột, các ngươi dẫn người giết vào Dược gia là được, Trầm Phú Vinh liền giao cho ta giải quyết là được. Bọn người Trầm Thiên Hổ nhất thời sửng sốt, 3 tên trưởng lão kia đều kinh ngạc đến miệng lớn lên. Nhi tử, lẽ nào ngươi bước vào phàm võ cảnh tầng 9? Trầm Thiên Hổ một mặt khiếp sợ hỏi. Khóe miệng Trầm Tường hơi nhếch lên nói, chỉ là phàm võ cảnh tầng 8, nhưng ta có thể chống lại Trầm Phú Vinh một quãng thời gian, bởi vậy các vị trưởng bối liền có thể lấy thực lực áp đảo đánh bại Dược gia. Các bạn vừa nghe xong truyện Ngạo Thế Đan Thần tập 65 với tựa đề Muội Muội phần 2. Ở video tiếp theo tôi xin đọc tiếp truyện Ngạo Thế Đan Thần tập 66 với tựa đề Long Vũ. Xin mời các bạn chú ý theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.